Dạ, em xin hướng dẫn cách châm nước động cơ xe Discovery Sport. I would like to introduce how to top up the engine coolant. Ta bật mở nắp capo trước. Open the engine hood. Và đây là bình nước động cơ. This is the coolant expansion tank. Lưu ý quan trọng chỉ mở nắp nước này khi nguội máy, không được mở khi máy nóng. Warning: Do not open when hot. Open the cap when the coolant is cold. Ta dùng nước thường để châm. Nước làm mát chuyên dụng sẽ được thay thế khi xe chạy trên 78.000 km. Normal water to top up to the maximum level. The original coolant is changed when the mileage is above 78,000 km. Dạ, chúng ta cần kiểm tra và châm thêm nước động cơ mỗi 2 tới 3 tháng. Tuy nhiên, nếu chúng ta phải châm nước thường xuyên mỗi ngày thì chúng ta cần đưa xe đến xưởng dịch vụ Jaguar Land Rover chính hãng để kiểm tra. We need to check and top up the engine coolant every 2 to 3 months. However, if we must top up the engine coolant every day, please visit the Jaguar Land Rover service station for checking the coolant leak. Thank you for your attention. Dạ, em xin cảm ơn.